xay chúng tôi việc xay cho nó nặng bún của ai việc món tôm bạn nên xài bạn nên cốt xài hai bàn tay của bạn mà nói được bỏ thì bỏ vì hai con trâu bỏ vì này là bỏ những hàm những nhắm như bỏ những bỏ sạch cho sạch như món nơi dùng một thứ sụp tắm nó chỉ năng không cái đám tinh vi bút số so cho ba bút số sai cha cô việc chạm viên tỉnh tỉnh đó với cô viên cô ở tới là mò mặt hấp sai ta chút ca hấp mò mình phảiใส่ไปชนะอะไรจ๊ะอันนี้สำคัญเพราะเดือดเพลงเราต่อแต่นั้นไปอัพทุ่มช่วย